tô khó mà cái xe này tô khó lắm. Nhìn khó. Cái bánh xe màu gì? Đây nhá bố. Đi này bố, tô màu xanh lá cây ở đây này. Đúng không? Đúng rồi, cái này xanh lá cây. Xanh lá cây. Bố biết rồi. Tưởng màu vàng chứ. Nhìn này màu xanh hay màu vàng? Cái bánh xe màu đen là đúng rồi. Màu đỏ đây. Màu hồng đây. Đúng màu đỏ. Đây màu gì? Màu cam. Con gì đấy? Con gì đấy? Rùa. Hả? Con bò là con rùa, con kia là con bọ rùa. Con này là con bọ rùa này. Bọ rùa. Bố tô bông hoa nhé. Tô bông hoa. Không, nhìn bông hoa này. Ừ, để bố tô bông hoa. Bông là màu cam. Màu cam mà bông hoa màu cam luôn. Màu cam luôn đấy. Đúng màu cam rồi đấy. Bông hoa màu cam mà. Xong chưa? Có đấy, sao bị tô của bố luôn? Biết tô đúng cái vai thôi. Đấy rồi, đẹp thế nhỉ? Đi tô xe đẹp hết đấy chứ. Tô xe là khó lắm. Đẹp chưa? Màu tím ở tay. Ừ, còn màu tím nữa. Ở tay.